Norodom Sihanouk là người đã sống qua những cuộc chiến tàn khốc, vượt qua thảm họa diệt chủng Khmer Đỏ và đối mặt với những nguy hiểm của thời chiến tranh lạnh. Trong những năm tháng cuối đời, ông thường tỏ ra buồn rầu với nỗi buồn về một tổ quốc nghèo khó và cảm giác tha hương khi sống xa quê. Ông lên ngôi năm 1941 ở tuổi 19, thoái vị lần đầu để làm thủ tướng, trải qua bao sóng gió, trở lại làm vua năm 1993 và cuối cùng từ bỏ ngai vàng vào năm 2004 vì sức khỏe yếu, nhường ngôi cho con trai, vua Norodom Sihamoni. Sihanouk qua đời vì bệnh tim tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc vào ngày 15 tháng 10 năm 2012. 2 ngày sau, quốc vương Norodom Sihamoni đã tới Bắc Kinh mang di hài cha mình về Campuchia. Ít ai biết rằng, trong cuộc đời của vị cố vương Norodom Sihanouk có một sự kiện khiến cho nhiều người phải bàn tán xôn xao. Đó là việc ông từng ủng hộ Khmer Đỏ. Sinh ngày 31 tháng 10 năm 1922 tại Phnom Penh trong một nhánh của Hoàng gia Norodom, Sihanouk không được xem là ứng viên sáng giá cho ngai vàng. Thời niên thiếu, ông là một chàng trai nhạy cảm, có tài năng bẩm sinh về âm nhạc và điện ảnh. Ông được giáo dục tại các trường danh tiếng ở Phnom Penh và Sài Gòn, tiếp thu nền giáo dục phương Tây. Năm 1941, khi vua Monivong qua đời, người Pháp đang lo ngại mất Đông Nam Á vào tay Nhật Bản đã chọn Sihanouk lúc đó mới 18 tuổi lên ngôi, hy vọng một vị vua trẻ tuổi sẽ giúp Pháp kiểm soát dễ dàng. Năm 1945, khi Nhật Bản lật đổ Pháp ở Campuchia, Sihanouk đã tuyên bố độc lập. Tuy nhiên, sau thất bại của Nhật, ông phải chấp nhận sự trở lại của Pháp, bất chấp mong muốn độc lập của nhiều người dân. Đến đầu thập niên 1950, nhận thấy sự suy yếu của Pháp trước các chiến thắng của Việt Nam, Sihanouk đã mạnh dạn yêu cầu độc lập. Sau đó, Campuchia chính thức trở thành quốc gia độc lập dưới sự lãnh đạo của ông. Trong thập niên 1960, Sihanouk đặt mục tiêu hiện đại hóa Campuchia, tập trung cải cách giáo dục, xây dựng cơ sở hạ tầng và thúc đẩy văn hóa. Ông khuyến khích nghệ thuật, sản xuất phim và nhạc, đồng thời nỗ lực cải thiện đời sống của người dân. Tuy nhiên, kinh tế Campuchia phát triển chậm, bất bình đẳng giữa thành thị và nông thôn ngày càng rõ rệt, gây ra bất mãn trong một bộ phận dân chúng. Khi Mỹ xâm lược Việt Nam, Sihanouk đã cố giữ lập trường trung lập, không muốn Campuchia bị cuốn vào vòng xoáy. Tuy nhiên, khi Việt Nam ta sử dụng một phần lãnh thổ Campuchia để chuyển hàng vào Nam, thì Sihanouk lại cải thiện quan hệ với Mỹ, thậm chí chấp nhận để Mỹ bí mật ném bom các khu vực biên giới Campuchia vào năm 1969. Quyết định này lại khiến Campuchia lún sâu và bất ổn. Cuộc đảo chính năm 1970 do tướng Lon Non thực hiện, được cho là có sự hậu thuẫn của Mỹ, đã lật đổ Sihanouk và buộc ông phải sống lưu vong quãng đời tiếp theo của mình tại Bắc Kinh. Tức giận vì tin rằng Mỹ đứng sau cuộc đảo chính, Sihanouk đưa ra một quyết định gây tranh cãi, liên minh với Khmer Đỏ, lực lượng từng là đối thủ của ông trong thập niên 1960. Từ Bắc Kinh, Norodom Sihanouk kêu gọi người dân Campuchia ủng hộ Khmer Đỏ và tìm kiếm sự trợ giúp từ Trung Quốc, một đồng minh quan trọng của lực lượng này. Uy tín và danh tiếng của Sihanouk vốn được người dân, đặc biệt là những người nông dân, kính trọng, đã giúp Khmer Đỏ thu hút đông đảo sự ủng hộ. Tên tuổi của ông xuất hiện trong các phim tài liệu tuyên truyền, trong các tranh cổ động và cả những chiến dịch vận động, biến ông trở thành biểu tượng cho phong trào chống chính quyền Lon Non. Sihanouk tin rằng liên minh với Khmer Đỏ sẽ giúp ông khôi phục quyền lực và bảo vệ độc lập của Campuchia trước sự can thiệp của Mỹ. Tuy nhiên, quyết định này lại là một quyết định sai lầm, dẫn đến hậu quả thảm khốc. Khi Khmer Đỏ giành chiến thắng năm 1975 và nắm quyền dưới sự lãnh đạo của Pol Pot, Campuchia rơi vào một trong những thảm họa kinh hoàng nhất lịch sử. Sihanouk được mời về làm quốc trưởng trên danh nghĩa, nhưng thực ra vai trò của ông chỉ mang tính biểu tượng. Chỉ một năm sau, vào năm 1976, ông bị Khmer Đỏ quản thúc trong cung điện hoàng gia của mình, bị cắt đứt liên lạc với thế giới bên ngoài và trở thành một ông vua bị cầm tù. Trong thời gian cầm quyền, Khmer Đỏ đã thực hiện chính sách diệt chủng tàn bạo, giết hại khoảng 2 triệu người dân Campuchia, tương đương với 1/4 dân số của nước này. Người dân bị buộc rời thành phố đến những trang trại lao động tập trung, nơi họ chịu đói, chịu khát, bị tra tấn và sống trong điều kiện khắc nghiệt. Toàn bộ cấu trúc xã hội, từ tôn giáo, giáo dục cho đến văn hóa đều bị phá hủy. Trong cung điện, Sihanouk chứng kiến đất nước tan hoang qua những thông tin hạn chế từ radio. Ông rơi vào trầm cảm sâu sắc, từng thừa nhận có lúc không muốn tiếp tục sống. Một số người thân của ông, bao gồm cả con cái và cháu, đã thiệt mạng dưới chế độ Khmer Đỏ. Khi bị chỉ trích vì ủng hộ Khmer Đỏ, Sihanouk khẳng định rằng mọi hành động của ông đều nhằm bảo vệ độc lập, toàn vẹn lãnh thổ và phẩm giá dân tộc. Ông cho rằng ông không lường trước được sự tàn bạo của Khmer Đỏ
và chỉ xem họ như một công cụ để chống lại chính quyền Lon Non. Tuy nhiên, quyết định liên minh với Khmer Đỏ vẫn là một trong những vết đen lớn nhất trong sự nghiệp của ông, khiến nhiều người đặt câu hỏi về sự phán đoán, khả năng chính trị của ông trong giai đoạn này. Năm 1979, khi quân đội Việt Nam lật đổ chế độ Khmer Đỏ, giải cứu người dân Campuchia, Sihanouk tiếp tục sống lưu vong ở Bắc Kinh. Tại đây, ông lại ủng hộ Khmer Đỏ và những lực lượng chống lại Việt Nam, với sự hậu thuẫn của Mỹ, Trung Quốc và Liên Hiệp Quốc. Vai trò của ông trong các cuộc đàm phán hòa bình, đặc biệt là Hội nghị Paris, đã dẫn đến thỏa thuận hòa bình vào năm 1991, mở đường cho ông trở lại làm vua Campuchia vào năm 1993. Cuộc tổng tuyển cử tại Campuchia vào năm 1993 được Liên Hiệp Quốc giám sát, chứng kiến chiến thắng của Đảng Bảo Hoàng do con trai ông, Hoàng thân Norodom Ranariddh lãnh đạo. Tuy nhiên, căng thẳng chính trị nổ ra khi đảng của Hun Sen về nhì và Khmer Đỏ tẩy chay bầu cử. Sihanouk đứng ra hòa giải, đề xuất cơ chế đồng thủ tướng giữa Ranariddh và Hun Sen, một giải pháp tạm thời để ổn định đất nước. Sau khi trở lại làm vua năm 1993, Sihanouk đóng vai trò biểu tượng đoàn kết dân tộc, tương tự như nhà vua Bhumibol của Thái Lan. Ông duy trì mối quan hệ tốt với Thủ tướng Hun Sen, nhưng sức khỏe ngày càng suy yếu khiến ông dành phần lớn thời gian ở Bắc Kinh, nơi người Campuchia, chính phủ Campuchia cung cấp một biệt thự riêng để ông điều trị bệnh. Ông mắc nhiều bệnh liên quan đến tuổi già, bao gồm ung thư và tiểu đường, và thường xuyên được các bác sĩ Trung Quốc chăm sóc. Dù đối mặt với những thời khắc nghiệt ngã, Sihanouk chưa bao giờ từ bỏ cách sống của mình. Là một vị vua trẻ của một trong những hoàng gia lâu đời bậc nhất Đông Nam Á, ông nổi tiếng với lối sống hào nhoáng, đam mê ẩm thực Pháp, âm nhạc và điện ảnh. Trong thời gian lưu vong ở Bắc Kinh và các nơi khác, cùng với người vợ của mình, ông tổ chức những bữa tiệc sang trọng, thiết đãi các nhà ngoại giao bằng champagne và những món ăn tinh tế, qua đó duy trì hình ảnh của Campuchia trên trường quốc tế. Sihanouk cũng là một nghệ sĩ tài năng. Ông sáng tác nhạc, chơi saxophone và đặc biệt đam mê làm phim. Ông thực hiện 19 bộ phim, đảm nhận hầu hết vai trò từ đạo diễn, biên kịch, nhà sản xuất cho đến diễn viên chính. Những tác phẩm này không chỉ thể hiện niềm đam mê cá nhân mà còn là cách ông quảng bá hình ảnh, văn hóa, lịch sử Campuchia, ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất. Trong những năm cuối đời, Sihanouk sống lặng lẽ hơn, ít tham gia chính trị trực tiếp. Ông bày tỏ nỗi buồn về tình trạng nghèo đói của Campuchia và cảm giác bất lực khi không thể làm nhiều hơn cho đất nước. Dù vậy, ông vẫn giữ được sự kính trọng từ những người dân, đặc biệt là những người nông dân, những người xem ông là biểu tượng của quá khứ huy hoàng và hy vọng cho tương lai. Norodom Sihanouk qua đời vào ngày 15 tháng 10 năm 2012 tại Bắc Kinh, thọ 89 tuổi. Cái chết của ông diễn ra trong một bệnh viện ở thủ đô của Trung Quốc, nơi ông điều trị. Thi thể của ông được đưa về Campuchia và hàng chục ngàn người dân đã đổ ra đường để tiễn đưa vị cố vương. Lễ tang của ông được tổ chức theo nghi thức hoàng gia tại Phnom Penh, với 100 ngày quốc tang được công bố để tưởng nhớ ông. Người dân Campuchia từ nông thôn đến thành thị bày tỏ sự tiếc thương sâu sắc, xem ông như một biểu tượng của người Campuchia, dù di sản của ông vẫn là chủ đề gây tranh cãi. Nhà nghiên cứu Michael Leifer nhận xét rằng sức mạnh của Sihanouk nằm ở sự công nhận của người dân và cộng đồng quốc tế, xem ông như nguồn cội đoàn kết dân tộc. Tuy nhiên, ông phù hợp với một vai trò nghi lễ hơn là quản lý. Di sản của Sihanouk là câu chuyện về một vị vua có tài năng nhưng đầy mâu thuẫn, người đã lèo lái Campuchia qua những cơn bão lịch sử với khát vọng bảo vệ độc lập và phẩm giá của dân tộc, nhưng cũng là một vị quốc vương với không ít những sai lầm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.